Việt Nam đấu Lào, mở màn AFF Cup 2022, 3 điểm chạy dấu bài. Tuyển Việt Nam không chỉ hướng tới chiến thắng trước Lào để có 3 điểm đầu tay tại AFF Cup 2022, mà còn phải bảo toàn được lực lượng và dấu bài, tôn trọng đối thủ. Trước trận đấu, huấn luyện viên Park Hang-seo khẳng định trận ra quân nào cũng khó khăn. Chiến lược gia người Hàn Quốc còn lấy ví dụ về trận thua của tuyển Argentina trước Saudi Arabia ở trận mở màn World Cup 2022 để khẳng định tuyển Việt Nam sẽ gặp nhiều khó khăn trước Lào. Rõ ràng huấn luyện viên Park cùng các học trò dành sự tôn trọng cao nhất với chủ nhà Lào. Đội bóng của huấn luyện viên Michael Quay có sự tiến bộ và chuẩn bị kỹ lưỡng cho AFF Cup với một đội hình có nhiều sức trẻ. Lào từng gây bất ngờ khi thắng U23 Thái Lan 1-0 trong trận giao hữu ngay trước thềm AFF Cup. Dù sau đó đội bóng này thua 0-5 ở trận lượt về, nhưng không chỉ thế mà họ dễ bị bắt nạt. Tuyển Việt Nam không chủ quan ngay cả khi Lào chưa từng là đối thủ xứng tầm trong quá khứ. Tuy nhiên, tôn trọng đối thủ không có nghĩa là thận trọng quá mức. Đây là trận đấu mà những chiến binh sao vàng hứa hẹn sẽ chơi bùng nổ, áp đảo đối thủ và có thể ghi nhiều bàn thắng. Thực tế, Lào không có nhiều cá nhân xuất sắc để có thể kỳ vọng. Cầu thủ gốc Pháp Billy Kepker-Fonfon từng thi đấu ở League 1, nhưng trước khi được triệu tập bổ sung lên tuyển Lào, anh có 6 tháng thất nghiệp. Sukaphon Jongjaenkam được ví là Messi Lào, nhưng cầu thủ này chỉ có trình độ ở mức trung bình. Thậm chí trước trận đấu, Sukaphon còn dự đoán Lào sẽ thua tuyển Việt Nam từ 2 đến 3 bàn. Tuyển Việt Nam chơi tấn công và thậm chí là dồn ép đối thủ tới nghẹt thở ở một vài thời điểm trong trận đấu. Đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo hoàn toàn tự tin sớm khi được bàn thắng và có một thế trận chủ động, 3 điểm và dấu bài. Thắng để giành 3 điểm là mục tiêu hàng đầu, nhưng tuyển Việt Nam cũng có nhiều nhiệm vụ quan trọng khác ở trận ra quân gặp Lào. Trước trận đấu, Phan Văn Đức và Bùi Tiến Dũng mắc Covid-19. Dù Phan Văn Đức có kết quả âm tính và di chuyển sang Lào hội quân với tuyển Việt Nam, nhưng khả năng ra sân của cầu thủ này vẫn bỏ ngỏ. Trước đó, Văn Hậu và Quang Đức cũng mới trở lại sau chấn thương, hiện chưa đạt 100% thể lực. Cả hai nếu ra sân, có thể là từ hiệp 2, còn Quang Hải cũng mới chỉ có vài buổi tập cùng tuyển Việt Nam. Ngay sau trận gặp Lào, tuyển Việt Nam có trận đấu quan trọng nhất vòng bảng gặp Malaysia trên sân nhà. Vì thế, việc các cầu thủ chưa có thể trạng tốt nhất sẽ được huấn luyện viên Park Hang-seo cho nghỉ ngơi. Bên cạnh đó, tuyển Việt Nam cũng phải dấu bài để tạo bất ngờ cho đối thủ kế tiếp. Vì thế, việc huấn luyện viên Park Hang-seo không tung đội hình mạnh nhất, tối ưu nhất ở trận gặp Lào cũng là điều dễ hiểu. Ông Park chắc chắn đã có phương án tốt nhất về nhân sự, lối chơi để tuyển Việt Nam có thể hoàn thành những mục tiêu đề ra. Dù thế nào thì tuyển Việt Nam vẫn hướng tới chiến thắng, thậm chí là thắng đậm để tạo cú hích cho chiến dịch AFF Cup. Có một sự trùng hợp là đội bóng của huấn luyện viên Park Hang-seo từng gặp Lào trong trận ra quân AFF Cup 2018. Công Phượng, Anh Đức và Quang Hải ghi bàn giúp tuyển Việt Nam thắng 3-0, sau đó đi tới trận chung kết và giành cúp vô địch. Trận đấu giữa tuyển Việt Nam vs Lào diễn ra vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 21 tháng 12 trên sân vận động quốc gia Lào. Đội hình dự kiến tuyển Việt Nam: Văn Lâm, Thành Trung, Duy Mạnh, Thanh Bình, Hồng Duy, Tuấn Anh, Hùng Dũng, Châu Ngọc Quang, Văn Toàn, Tuấn Hải, Văn Quyết. Dự đoán Việt Nam thắng 3-0. Thắng đậm Brunei, Thái Lan đứng đầu bảng AFF Cup 2022. Chiến thắng dễ dàng trước Brunei giúp đội tuyển Thái Lan vượt đội tuyển Campuchia dẫn đầu bảng A tại AFF Cup 2022. Đội tuyển Thái Lan bắt đầu hành trình bảo vệ ngôi vương AFF Cup 2022 bằng cuộc đọ sức với Brunei trên sân khách. Không bất ngờ khi do chiến dễ dàng làm chủ thế trận trên sân bởi đối thủ của họ quá yếu. Đội tuyển Brunei cần đến 26 năm mới có thể giành quyền dự một kỳ AFF Cup. Dù chỉ có thể đuổi theo bóng và lùi sâu phòng ngự, nhưng đội tuyển Brunei cho thấy nỗ lực đáng khen ngợi. Họ cố gắng đeo bám các tiền đạo đối phương và hạn chế tối đa sức ép lên khung thành của thủ môn Haimi. Video Brunei 0-5 Thái Lan. Dù vậy, đội tuyển Brunei cũng chỉ có thể đứng dựng đến giữa hiệp một trước những pha tấn công với tần suất liên tục của đội tuyển Thái Lan. Phút 21, Theeranthong Buonmathan đưa bóng vào vòng cấm trước khi Jansa có đường chuyền thuận lợi để Bodin Phala dứt điểm dễ dàng mở tỷ số cho đội tuyển Thái Lan. Sau bàn thắng này, đội tuyển Thái Lan không quá dội dàng để cao tốc độ trận đấu. Họ vẫn duy trì sức ép vừa đủ và dễ dàng bẻ gãy tất cả những pha phản công của đội tuyển Brunei. Phút 45, Theeranthong Buonmathan tạt bóng kỹ thuật để Jansa đánh đầu nhận đồ cách biệt cho đội tuyển Thái Lan. Bước sang hiệp 2, đội tuyển Thái Lan chưa có phần chậm rãi nhằm tránh chấn thương và giữ sức cho trận đấu quan trọng với đội tuyển Indonesia. Trình độ chơi bóng vượt trội giúp Theeranthong Buonmathan và đồng đội khiến đội tuyển Brunei gặp nhiều khó khăn. Sau hàng loạt cơ hội bị bỏ lỡ, đội tuyển Thái Lan liên tiếp có bàn thắng ở những phút cuối trận. Phút 87, Moramot dứt điểm vô duyên ở cự ly gần nhưng pha cản phá của thủ thành Haimi vô tình đưa bóng đi trúng cầu thủ Brunei bật về lưới nhà. Trong thời gian ngắn ngủi còn lại, Beradon lập cú đúp với một pha đá phạt đền thành công và một cú sút xa đẹp mắt để ấn định chiến thắng 5-0 cho đội tuyển Thái Lan. 3 điểm dễ dàng giúp đội tuyển Thái Lan giành ngôi đầu bảng từ tay Campuchia sau lượt đấu đầu tiên của bảng A. Kết quả, Brunei 0-5 Thái Lan. Ghi bàn: Thái Lan, Bodin Phala 21, Terasin Jansa 45, Jonas 87, phản lưới nhà, Beradon 90, 90+3. Nhận định bóng đá Lào vs Việt Nam, khởi đầu thuận lợi. Chạm trán đối thủ yếu nhất bảng như Lào ở trận ra quân là cơ hội để đội tuyển Việt Nam có khởi đầu hoàn hảo. Tại AFF Cup 2022, đội tuyển Việt Nam đã trận ra quân gặp Lào lúc 19 giờ 30 phút hôm nay ngày 21 tháng 12.
Cuộc so tài với Lào là cơ hội để thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo giành 3 điểm trọn vẹn trong nghề ra quân nhờ sở hữu thực lực và đẳng cấp vượt trội so với đối thủ. Ở hai kỳ AFF Cup gần nhất, đội tuyển Việt Nam đều đá trận mở màn gặp Lào. Năm 2018, Việt Nam thắng dễ 3-0 trên sân vận động quốc gia Lào với thế trận và ưu thế vượt trội. 3 năm sau, một lần nữa Việt Nam lại đánh bại Lào, dù ở thời điểm này Sukarpon Yongchien-kham cùng đồng đội đã chơi tiến bộ hơn. Bóng đá Lào đang có bước tiến đáng ghi nhận. Đầu năm 2022, U23 Lào đánh bại U23 Malaysia để lọt vào bán kết U23 Đông Nam Á. Dù dừng bước trước U23 Thái Lan, nhưng đây là sự ghi nhận với bóng đá trẻ xứ Triệu Choi. Đến giải U19 Đông Nam Á, một lần nữa Lào lại gây bất ngờ khi góp mặt tại trận chung kết. Sự trưởng thành của bóng đá trẻ Lào ghi đậm dấu ấn của huấn luyện viên Michael Quay. Nhà cầm quân người Đức tái cấu trúc các đội tuyển trẻ của Lào, giúp cầu thủ chơi tự tin, mạnh dạn kiểm soát bóng khi tấn công nhưng dần đảm bảo chắc chắn trong khâu phòng ngự. Bước tiến ở cấp độ trẻ dẫu chưa thể hiện đẳng cấp của nền bóng đá, nhưng là động lực để đội tuyển Lào chơi tốt hơn với nguồn lực cầu thủ trẻ được cải thiện. Đang được ông Quay đôn lên qua mỗi đợt tập trung, đội tuyển Lào sẽ không để Việt Nam thoải mái chơi bóng. Họ sẽ gặp khó khăn nhất định với một tuyển Lào khác so với 2 năm về trước. Thú thật là tôi không hề muốn so sánh nhưng tinh thần là điều khác nhất của Lào, huấn luyện viên Quay chia sẻ. Phòng ngự phản công sẽ là lối chơi chủ đạo của Lào ở trận đấu gặp Việt Nam. Tuy nhiên, khoảng cách không nhỏ về trình độ giữa hai đội tuyển là trở lực để Lào kiếm điểm trong cuộc so tài này. Đội tuyển Việt Nam đang ở trạng thái lý tưởng trước thềm giải đấu cuối cùng mà huấn luyện viên Park Hang-seo còn tại vị. So với AFF Cup 2020, đội bóng của ông Park có đầy đủ chân hậu, hùng dũng trở lại sau chấn thương, cùng một Tuấn Hải sung mãn với 8 bàn ở J-League 2022. So với AFF Cup 2018, mùa giải đội tuyển Việt Nam lên ngôi vô địch, tập thể hiện tại đã tích lũy đáng kể kinh nghiệm nhờ thi đấu ở ASEAN Cup 2019 và vòng loại World Cup 2022. Đặc biệt, 10 trận đấu gặp các đội hàng đầu như Nhật Bản, Australia, Ả Rập Xê Út giúp cầu thủ có thêm trải nghiệm quý giá và nâng cao trình độ. Minh chứng là đội tuyển Việt Nam càng chơi càng tiến bộ. Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo đã có trận thắng lịch sử trước Trung Quốc và cầm hòa Nhật Bản trên sân khách. Sự trưởng thành về mặt tầm dốc của đội tuyển Việt Nam cần được chứng minh ở sân chơi cuối cùng ông Park nắm quyền. Với lực lượng mạnh nhất, đồng đều từ tấn công đến phòng ngự cùng những giải pháp chiến thuật được nhào nặn trong nhiều tuần qua. Đội tuyển Việt Nam sẵn sàng bước tới AFF Cup 2022 với niềm tin lớn nhất. Ở trận trao quân gặp Lào, nhiều khả năng huấn luyện viên Park Hang-seo không dự tung ra sân đội hình mạnh nhất, mà sẽ trao cơ hội cho những cầu thủ ít khi được ra sân thi đấu như Ngọc Quang, Thanh Bình hay Văn Toàn. Nhưng có đá với đội hình 2, Việt Nam vẫn mạnh áp đảo. Cuộc so tài với đối thủ lùi sâu phòng ngự như Lào là bài tập lý tưởng để Việt Nam rèn các phương án tấn công, tăng hiệu quả kiểm soát bóng. Vốn là điểm trừ của toàn đội ở AFF Cup 2022. Đội tuyển Việt Nam sẽ tạo ra thế trận áp đảo và thắng nhẹ nhàng trước Lào, đồng thời bảo toàn lực lượng cho trận gặp Malaysia sau đây 6 ngày. 5 điểm nhấn sau trận thắng của Thái Lan trước Brunei. Đội tuyển Thái Lan khởi đầu AFF Cup 2022 với 3 trận thắng Brunei 5-0. Dưới đây là 5 điểm nhấn sau trận đấu này. 1. Thành công với sơ đồ 4-4, 2 xuyên suốt 2 trận khởi động trước Myanmar và Đài Loan. Alexander Polking đã thử nghiệm hệ thống 4-4-2, một đội hình rất lạ lẫm, bởi vì huấn luyện viên này thường dùng sơ đồ 4-3-3. Tuy nhiên, huấn luyện viên trưởng 46 tuổi và toàn đội đã phân tích rằng đoàn quân voi chiến sẽ phải gặp những đối thủ đến với đấu pháp phòng ngự là chủ yếu. Do đó, một giải pháp phải được tìm ra bằng cách chơi một cái gì đó mới và khác biệt. Kết quả là một hệ thống với 2 tiền đạo được sử dụng. Sơ đồ này đã được sử dụng kể từ trận thắng Myanmar 6-0, sau đó là trận thua Đài Loan 0-1. Bóng đá hiện đại có nền tảng chiến lược ở hàng tiền vệ. Việc sử dụng 2 trung phong khiến tuyến tiền vệ phải làm việc vất vả hơn. Đặc biệt là khi đối mặt với những đối thủ cùng đẳng cấp, bạn càng phải cẩn thận. Đó cũng là lý do Thirathong Bumathan được chuyển sang thi đấu ở vị trí tiền vệ. Với khả năng chuyền bóng và phân phối của mình, anh đã giúp ích rất nhiều cho đội cả trong phòng ngự lẫn tấn công. 2. Giang Gia ghi dấu ấn một lần nữa. Terrazin Giang Gia nhấn mạnh rõ rằng anh là chân sút số 1 Đông Nam Á với 1 kiến tạo và 1 bàn thắng. Mũi nhọn 34 tuổi đã có tổng cộng 20 bàn thắng tại giải đấu này, còn số thống kê tiếp tục không có dấu hiệu chậm lại. Và vào ngày anh tuyên bố nghỉ hưu, sẽ rất khó để tìm được ai tiệm cận được con số này. Trước Brunei, Giang Gia gần như không cần nỗ lực. Anh vẫn dùng bộ não để chơi bóng khôn ngoan. Biết cách chọn những gì để làm với nhịp điệu này và sẽ có lợi nhất cho đội bóng. Dù trong hiệp 2, anh có không dưới 3 cơ hội nhưng không thể chuyển hóa thành bàn thắng. Nhưng nhìn từ phong độ tổng thể cũng được coi là vượt trội và điều đó sẽ khiến đối thủ của Thái Lan ở trận tới bắt đầu cẩn trọng hơn. Bởi nếu để cựu tiền đạo Cameria nhận bóng thường xuyên sẽ là mối nguy cho họ. 3. Thirathong xứng danh thủ lĩnh nếu phải chọn man of the match trong trận đấu với Brunei, tin rằng Thirathong Bumathan chắc chắn sẽ được xướng tên là ứng cử viên. Nhà cựu vô địch J-League 2019 là một cầu thủ quan trọng khác mà Thái Lan không thể sống thiếu, dù anh chơi ở vị trí nào. Anh ấy luôn có thể tạo ra sự khác biệt cho đội bóng. Trận đấu với Brunei, anh thi đấu trong vai trò tiền vệ trụ cùng với Sarek Tuzen. Thirathong đã thực hiện 2 đường kiến tạo cho Giang Gia và Peradong Chamrasam ghi bàn.
Lẽ ra Thirathong còn có nhiều pha kiến tạo hơn, nếu như Giang Gia đánh đầu chính xác ở phút 61 hay Pansa Hemwibull dứt điểm tốt hơn ở các phút 64 và 69. Những quả tạt từ biên, những tình huống cố định và đường truyền của Thirathong có thể thay đổi cục diện trận đấu trong tích tắc. 4. Thái Lan cần chỉnh thức ngắm bóng đá là môn thể thao mà thắng thua được tính bằng số bàn thắng. Vì vậy, đội chơi tốt hơn không hẳn đã là đội giành chiến thắng cuối cùng. Ở trận thắng Brunei 5-0, đoàn quân voi chiến chiếm lĩnh hoàn toàn thế trận và chỉ để đối thủ có một cơ hội ghi bàn. Tuy nhiên, tỷ số được đưa ra có thể khiến người hâm mộ bóng đá Thái Lan phải thi nhau xôn xao. Trong suốt 90 phút, họ có hơn 10 cơ hội, nhưng cuối cùng chỉ đổi thành 5 bàn mà thôi. Nhưng một phần cũng phải đánh giá cao hàng phòng ngự của Brunei. Đây là một điều quan trọng mà Polking phải quay lại và sửa chữa. Vì dù đội bóng có chơi đẹp đến đâu mà bạn không ghi được bàn thì cũng không có tác dụng gì. 5. Vũ khí mới có tên Peradong dù chỉ vào sân 10 phút, nhưng màn trình diễn của Peradong không kém phần thú vị. Bởi anh sẽ là vũ khí bí mật khi Thái Lan không thể xuyên thủng hàng phòng ngự đối phương khi cần. Anh ghi 2 bàn, một từ chấm phạt đền và bàn còn lại từ sút xa. Đặc biệt là những pha đi bóng từ cự ly 25 mét vốn là thương hiệu của tiền vệ 30 tuổi, người thường xuyên sút bóng như thế này. Cả khi chơi cho Samut Prakan City lẫn ở Bram hiện tại, trong những năm gần đây, Thái Lan không có cầu thủ sút xa tốt như Peradong đã thể hiện trong bàn thắng cuối cùng vào lưới Brunei. Đây sẽ là vũ khí mới của binh đoàn voi chiến sẽ dùng để tấn công đối phương. Do đó, từ giờ trở đi, Peradong nên là lựa chọn hàng đầu. Anh sẽ được tung vào sân để làm quen với đối thủ và khi vào sâu vòng trong, cũng có thể là phản đòn quan trọng giúp Thái Lan có thể bảo vệ ngôi vô địch ở phút cuối.